Mời cả nhà ăn cơm với Mỹ nha. Rồi bữa nay có mực nè, mực luộc chấm với chén muối ớt, cơm chiên. Rồi mời cả nhà nha. Mực tươi nóng hổi luôn. Tươi quá, giòn khẩu không? Chấm này. Cái chén muối này chấm hợp lắm. Dưa leo quạnh. Ngon quá. Nó giòn. Cả nhà biết mực này mực gì không cả nhà? Em không biết. Có người cho. Luộc vừa chín tới ăn ngon lắm luôn. Chấm vô chén nước sốt nè. Sống này non.